Tiếp theo là thí sinh Ngô Thị Tự mang số báo danh 18 dự thi bài hát văn mang tựa đề Đường về quê bác. Bác ơi nhà bác không thương nghèo quê hương, bác cứ
xin chúc mừng thí sinh Ngô Thị Tử đã hoàn thành xong phần thi của mình.